气骨神通。Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 10, sau khi Tiêu Thần lấy được sinh mệnh cam lộ, anh ấy đã ngay lập tức bị thụ tổ sai đám người Triệu Lâm Nhi đi vây bắt. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, cái tên Lan Đức không biết vì lý do gì, hắn lại đột nhiên nhớ lại chuyện lúc trước. Thì ra trong một lần đi làm việc, hắn ta không biết vì sao đã làm trái với tộc mình. Bởi thế, hắn bị người của tộc chú ngữ sư Tây Phương tộc bắt lại. Sau đó, bọn họ liền bắt hắn ta quỳ xuống rồi bắt đầu tiến hành tra khảo. Tuy nhiên, không biết vì sao tên này vẫn cứng đầu không nói. Cuối cùng, hắn ta đã bị một tên đeo mặt nạ, dùng một chiếc ấn rồi đóng dấu vào mặt, làm Lan Đức phải hét lên trong đau đớn. Cứ như vậy, trên mặt hắn ta đã hình thành một vết sẹo lớn. Sau đó, hắn lại bị đám người kia mang ra bờ biển rồi ném xuống. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, Yến Khuynh Thành lại từ đâu xuất hiện. Ngay lập tức, cô ta liền cứu lấy hắn trước khi Lan Đức bị rơi xuống biển. Sau khi cứu Lan Đức, Yến Khuynh Thành liền đưa hắn ta về chỗ của mình. Sau đó nhìn tên kia, thanh âm cô ta vang lên nói: từ bỏ là cách thỏa hiệp của kẻ yếu, người đã bị tộc của mình vứt bỏ, sao không nhân cơ hội có cuộc đời mới này làm thân của chính mình. Nghe vậy, cái tên Lan Đức liền đồng ý đi theo Yến Khuynh Thành. Kể từ đó, hắn luôn đi theo và làm việc dưới trướng nữ nhân kia. Đến khi hắn tỉnh lại, bây giờ hắn đã ở nơi Tiêu Thần vừa đi qua. Lần này, hắn ta còn dẫn theo một đám người đi cùng để tìm kiếm. Chuyển cảnh tới một nơi khác, ở ngoài đảo Long. Hiện tại, Tiêu Thần cũng đang trên đường trở về hang động, dùng sinh mệnh cam lộ hồi sinh cho 3 tên bất tử. Thế nhưng, đang trên đường đi, anh ấy bất chợt thấy vị hành tăng tên Nhất Chân khi chốc mình gặp ở tại bờ biển. Thấy vậy, Tiêu Thần cũng liền đi tới. Ngay lập tức, anh ấy liền hỏi chuyện vị hòa thượng kia về lý do hắn cùng sư huynh của mình bị trọng thương. Và theo lời Nhất Chân kể lại, ngày hôm đó, trong lúc hắn gặp lại sư huynh của hắn đang bị độc cô kiếm ma truy đuổi. Rất may, vào khoảnh khắc nguy hiểm, Nhất Chân đã liền xuất hiện rồi cõng sư huynh mình chạy thoát khỏi sự truy đuổi của đối thủ. Tuy nhiên tên kia thì không tha cho hắn cùng sư huynh của mình. Ở phía sau, tên kia lạnh lùng tiến đến, thanh âm vang lên nói: không ai có thể từ chối lời thách đấu của ta. Dứt lời, từ trong khói bụi, một thanh đao được đựng trong một chiếc vỏ cũng liền phóng ra rồi đập mạnh xuống mặt đất, làm chấn động bạo phát. Chỉ tích tắc ngắn ngủi, chấn động đã liền hất văng cả hai huynh đệ ra xa. Giờ phút này, độc cô kiếm ma từ từ bước tới, trên mặt hắn sát khí tràn đầy. Sau đó, hắn ta rút thanh đao dữ tợn của mình ra rồi quát: trước khi phân rõ thắng thua, không ai được đi. Dứt lời, hắn ta lại tiếp tục lao về phía hai huynh đệ Nhất Chân công kích. Có thể nói, cuộc chiến đó với Nhất Chân và sư huynh của mình là vô cùng gian nan. Đến cuối cùng, phải rất cố gắng nỗ lực, hai người mới chạy thoát được sự truy đuổi của tên kia. Tuy nhiên, sư huynh của hắn lại không sống được. Lúc này, nhìn vị sư huynh của mình đang nằm kia, Nhất Chân vẻ mặt buồn rầu nói: sư huynh lại sắp đi xa, sư đệ rót rượu cho huynh. Dứt lời, trong tay Nhất Chân, chén rượu đã liền vung lên. Cuối cùng hắn rơi lệ, hắn đốt cháy thân thể sư huynh mình rồi theo chiếc bè kia thả ra biển lớn. Cuối cùng, Tiêu Thần an ủi vị tăng sư kia xong, anh ấy đã liền nói lời tạm biệt với ông rồi lại tiếp tục lên đường trở về hang động. Đến khi bình minh ló dạng, Tiêu Thần rốt cuộc cũng trở về hang động, nơi có 3 cái xác của 3 tên bất tử nằm ở đó. Nhìn 3 tên kia, Tiêu Thần rất nhanh đã lấy ra sinh mệnh cam lộ rồi đổ lên cơ thể 3 tên này, khiến bọn hắn bắt đầu xuất hiện sinh cơ. Rất nhanh, từng khớp xương của 3 tên này cũng bắt đầu được nối lại. Tuy nhiên đúng vào lúc đó, Tiêu Thần lại phát hiện bên ngoài có động tĩnh. Vì để dẫn dụ đám người kia, anh ấy liền chạy ra bên ngoài. Thấy vậy, đám người của liên minh kia cũng liền đuổi theo. Nhất thời, một cuộc rượt đuổi cũng liền diễn ra. Vừa chạy, Tiêu Thần cũng mau chóng nghĩ cách để thoát khỏi sự truy đuổi của đám người kia. Thế nhưng, đám người kia lại đuổi theo anh ấy rất gắt. Sau một hồi, Tiêu Thần quyết định không chạy trốn nữa. Thân hình dừng lại, sau đó anh ấy gầm lên, thân hình cũng liền phóng lên đứng giữa không trung. Hai tay khẽ động, một luồng phù văn cũng liền sáng lên. Ngay lập tức, anh ấy liền ngưng tụ một quyền rồi đánh về phía đối thủ. Cứ như thế, một trận giao phong ác liệt cũng liền diễn ra. Lúc này, từng tiếng len keng cũng không ngừng bạo phát. Đáng tiếc, đám người kia đông nhưng vẫn bị Tiêu Thần đả thương gần hết. Mượn cây kiếm của bọn họ, Tiêu Thần cũng liên tục vung ra. Sau một lát ngắn ngủi, tất cả đã nằm rạp. Đến đây, hắn nhìn đám người thoi thóp kia, thanh âm vang lên nói: ta cho các ngươi một cơ hội. Ngày mai, ta ở nơi đó thách chiến tất cả các ngươi. Dứt lời mang theo Kha Kha, Tiêu Thần lạnh lùng tiến về phía trước. Nháy mắt sau đã biến mất khỏi tầm mắt của đám người kia. Đến đây thì hết tập 11 Trường Sinh Giới. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để xem những tập tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!